Tiết mục Tiếng Thơ xin trân trọng kính mời các quý vị cùng lắng nghe thi phẩm của tác giả Lê Văn Dĩnh, bài thơ Mời Anh Đến Thăm Quê Em, qua giọng ngâm của nghệ sĩ Minh Hương. Quê em đẹp lắm anh ơi, ruộng vàng bát ngát, thóc phơi đầy đồng, công trình cao vút khoảng không như bức họa gấm, tiếng dòng ngắt ngây. Trời xanh mây lượn vần mây, xa xa ngắm cảnh núi xây Trường Thành. Đâu là đàn em bay quanh theo nhau vòng xuyến, kết thành trái quê. Đêm về đèn sáng bộn bề, đường đi lối lại vội về sang xuân. Con gái má đỏ hồng quấn, con trai vạm vỡ sức xuân tràn. Từng đôi dạo chơi đó đây, quanh năm làng xóm như bầy chim non. Má hồng môi đỏ như son, tha hồ tung cánh vẫy tròn đường thôn. Cuộc đời sáng đêm tối hôm, nụ cười hớn hở trời hơn tỷ ghen. Nhà nhà đã thành thói quen, làng xóm đèn nhộn nhịp tivi. Không khí ấm áp thi kỳ, bình luận thế sự, nhân tình